Anh đâu có cái nguồn. Ừ. Too often petty aspirations, flawed desires, crack brained anxieties, and foolish fears. Thus, it is to these, not the manifest wonders of your product or service, that you must appeal. No one will that I had as I went through there, but I just wanted to kind of set the stage with that one to kind of let people know what the value of really applying and studying print persuasion can be. Yeah, I'm going to speak just for a Yeah. sec to that, and talk to the idea that you say that the highest leverage really comes in the thinking and the ideation, and for I don't know how many years now, back since we met, working doing this same kind of stuff together over 10 years ago, we've always argued about the difference between the value of ideas and execution. And what I say now is, for most people, execution is all that matters, unless you know how to come up with the Mm. ideas. Because if you know how to come up with the ideas the way that you do, then all of a sudden you're getting 10 or 100 times the leverage, because you're coming up with an idea that, once you execute it, actually increases things by 10x. Hmm. You know, and I know from experience that you took that realization of, I'm never going to have to work very hard ever again, and you put that into execution. And I and many other successful marketers and business people admire you for it. That's funny, but that's true. It's been, it really is the ability. I mean, we've got all kinds of different business owners on here. A lot of them are in different situations. Some of them really maybe want to be involved constantly in working in their business and uh, being involved in the day to day. But then there are probably another set of people, more like me, who would rather be golfing or watching movies or having fun. Yeah, for sure. And that's really what this ultimately allows the leverage to do. So, Well, and if you can help 100 times as many people with 1/10 the work, and then take the rest of the time and relax with it, I mean, isn't that what we're all trying to do? Có nghĩa là viết giúp đỡ nhiều người hơn để cũng 1/10 thời gian thôi. Đó, tức là chỉ ra được một cái quy trình như nào đấy để mà coi như là giảm cái khối lượng mình phải làm xuống và giúp được nhiều người hơn. À. Do? perfect. Sign me up. You actually created the club, so That's. you're going to have to I'm sign not everybody only a else up. member. Yeah, that's right. Right. All right. So let's go on to lesson number 2 then. And lesson number 2 is no one cares about you or your product or service like you care about you and your product and your service. And I bet you know exactly where that lesson came from. It came from our friend Jeffrey Lant and his book Cash Copy. And this is funny because Eben and I sometimes like to read to each other from some of these great books just to quote for fun. I'm going to read something from Jeffrey Lant. In his book Cash Copy, he starts out the book with the 21 egregious copy errors. And I'm just going to excerpt one from egregious error number 2. He said, your prospects are not interested in your products or services. They're interested only in themselves, in their all too often petty aspirations, flawed desires, crack-brained anxieties, and foolish fears. Thus it is to these, not the manifest wonders of your product or service, that you must appeal. No one will ever be as interested in what you are selling as you are, particularly if you are the inventor of said wonder. Expect no one to be as interested as you are. Take pleasure from the fact that you are the genius who has conceived such a marvel, but take your pleasure quietly, individually, or gather clandestinely with other such wonder workers to beat the collective drums of hubris for your unrivaled, unbelievable, astonishing, and surpassing marvelous creation. Then get back to the real business of business, focusing on the wants, needs, and aspirations of the severely flawed people who are the only people who can provide you with the lifestyle you desire, your prospects. And Có nghĩa là không ai quan tâm sản phẩm của mình.
bằng mình hết. Ừ. Dạ. Người ta Cái chỉ quan tâm đến người ta rồi với những cái ước mơ ước muốn của người ta, vấn đề của người ta, nỗi đau của người ta như vậy thôi. đó. Còn mình, cái người mà ấy nhất, người quan tâm nhất đến cái sản phẩm của mình. Ừ. Là mình đó. Cái đó mình có thể, anh có thể viết hoặc là em có thể viết marketing chẳng hạn như là khi nào bạn thi IELTS nhiều lần mà không được đạt 7 chấm chưa, mà không kia đó. Đúng rồi đấy, là khơi vào cái nỗi đau của người ta. Đã từng bao giờ bạn như thế chưa? Ừ. À, Hoặc là cái bạn Giang đấy, con của bạn ấy thôi được nỗi đau là bà, hoặc là bà không học được thì mình phải nêu ra là có thể phải học kiểu kinesthetic, học theo kiểu vận động ấy. Thì đây là chương trình kiểu đó. là, Nó tùy nhá, tùy khách hàng gọi em cái lớp học 6 9 ấy, 6 đến 12 đó, không phải là học ngay đâu, mà khách hàng mới nữa khác, cái quy trình nó có thể là khác, hay là ừ, tiếp cận cái quy trình đó. Hồi xưa là tự giới thiệu không. ừ. Đúng rồi đấy, nó cái mà đang còn thiếu là chỗ đấy, anh còn thiếu đấy. Cứ toàn để phải À, giờ giới thiệu. em hỏi em thì người em bảo là đang học 2 triệu, quy định 1,5 triệu thì bạn học ngay. Thì có người em cũng bảo thế thì họ bảo giá cao, kệ, đúng không? Ừ, Nghĩa lại anh thấy khách hàng từ chối kệ rồi thôi. ừ, Đôi khi họ cao nhưng mà đôi khi họ vẫn để tâm đến mình, họ biết là sản phẩm chính chất lượng nó có cái giá đó. Đó. Không nhận thức mình giảng ngay, ô chịu được không được, cô chịu 2 nhé, không, triệu nhé. Đó. Thành nếu mà cả mà chịu được không được thì thôi. ừ. Và không không offer giảm giá hay là tức. Đúng rồi, không phải liền lúc đó, sau Ừ, mình lại consider lại gì đó thì được, chứ mình có giảm giảm những cái giảm gì không phải cạnh tranh với giá được. Tại sao em lại lấy cái giá 1,5 triệu là vì hôm trước bảo giá 1,2 triệu có người không học đúng không, thì nâng lên, cái báo giá người ta không học mình nâng cao lên. nâng cao lên. Có thể là do cái báo giá thấp quá hả? Đúng rồi. Cách dạ, cái cách mình định vị giá này, chẳng hạn như bán là bình thường cái dạy 4,5 triệu một tháng, tuần 2 buổi mình thấy bớt cho 500.000. Đấy, Ừ, anh cứ lấy theo tháng thì nó dễ định vị. ừ. Đấy thì cái mà cái lớp mà ờ, mà định là để chiêu dụ ở bên chiêu tinh ở bên đại học đó, thì là chắc là anh ấy cũng muốn là làm theo kiểu đấy á, làm được tức là nó mỗi học sinh vào nó vào một cái mức giá nào đấy, rồi là cái vậy hàng tháng thôi mà nó cũng anh nghĩ là nó cũng nên sinh viên một tí, vì là khi là có nhiều người là nhà nó cũng không có điều kiện á, Ừ. mà được là sợ cũng đông. Đấy, nhưng mà anh đang nghĩ hộ người ta rồi đó. Anh cứ định vị là họ không có nhiều tiền để anh còn gặp khách hàng như vậy. Ừ. Đó thế còn bên báo giá có các bạn học lớp 6 ấy, tự sửa bạn vẫn học mà, mình thì bạn học ngay. Hay là lớp này có như vậy nêu được cái điều, cái điểm mạnh của em là em bảo lớp này tối đa là 4 bé, mình phải Ừ. nêu ra được ngay từ đầu, khách hàng nó không nhìn thấy cái đó đâu. Mình không Ừ. nói đâu, nghĩ là lớp đông mà tự giá này là lớp này tối đa là 4 bé, để điểm mạnh ra đó. Thứ nhất họ cũng gần nhà nữa đó. Cả như anh chiêu sinh những cái lớp mà cái trường đại học ấy phát tờ rơi thôi, bảo này có buổi miễn phí, đã học một phí 2 buổi gì đó, thế xong sau đấy họ học miễn phí rồi thì mình tính tiếp. Ừ. Đấy, anh cũng anh đã nghĩ tới cái trường hợp đấy là Cái uh, an rồi toàn thật. anh 1 triệu học IELTS thì thế, thế nên mình tùy tùy cái định dị của anh, nó dạy tràn lan thì thực ra là khó hơn. Làm sao anh kiếm một lúc 40 người mà học với giá 1 triệu mà chưa chắc họ đã học, vì giá thấp quá thì chắc họ đã học. Đó. Ừ. Thì anh chẳng hạn anh cho cứ anh cái quy trình mà anh cứ bảo họ đến học buổi miễn phí ấy, là hay nhất. Ừ.
có 10 người theo miễn phí thì anh đã mỗi lần anh họ học miễn phí rồi anh đã chuẩn bị cái bài rồi. Thế hôm qua em có một bé đáng lẽ đến học, anh chuẩn bị bài nhưng bé không đến. Thì đó thì em đã chuẩn bị rồi, thì cứ bài em chuẩn bị thế thì quy trình của mình càng ngày càng chuẩn. Hôm nay chuẩn bị bài anh sẽ làm cùng em một buổi chuẩn bị bài này. Bắt đầu làm gì sau là kín hết cái thời gian như vậy. Học sinh giống như là đến entertain vậy thôi, nó phải làm liên, nó involve liên tục đó. Không có để thời gian chết nhiều quá. Rồi em ok cái đấy thì bàn sau mình khác mình này. I always get a kick out of that when I read it, because so often it's ingrained in us that whenever we're talking about our business or our product or our expertise, if we're a professional, we want people to know that we are an expert, or we want people to know that our product has these attributes or that it's wonderful and that it will help them. But the reality is nobody cares about that. And I did hear you talk about really taking the time to understand and get inside your prospect's mind before you start crafting your print persuasion messages. And that really is the most powerful thing you can do, because the only thing that people care about is themselves. Eben, when you and I used to speak at main events, we'd always have people coming up to us showing us their very expensive, very elaborately produced personal brochures, which was a big piece of real estate marketing. And I would equate that personal brochure, it's the same thing in other businesses as a product brochure or spec sheets or any of the type of promotional pieces that we put out. And, a little thing that we always used to do with people is we'd almost change the subject, give them a pen and say, hey, I just got this new pen, try this out, and give them a piece of paper, and they'd start to write. And the first thing that people will write is their name, because it's the first thing that people are thinking about. And we would, of course, then be able to make that transition that, the reason you wrote your name is because it's all you think about. All you think about is yourself. And it's exactly the same thing with your prospects. If you can imagine, if they've got a choice of picking up a personal brochure that's all about you, or a brochure that has that report title that you were talking about in the last session with the real estate gentleman, of saying here why the California market has turned around and why it's going to go down even more before it gets better. That, to somebody who's in a situation where they bought their house at one price and it's gone down, is going to be far more interesting than a brochure about Dean Jackson as a realtor or anybody's name as a realtor. Anytime that you can make your print persuasion about what their needs are, about what they're looking for, that's really where you're going to get the most results. Now, when I started doing this, I my evolution in real estate really went from starting out as cold calling to making some money and then thinking, I'm going to start being smart. I'm going to start getting my name out there. And that's a pretty peculiar thing within real estate. And it's the same in any business. You've heard people say, you got to get your name out there. And I always joke about that because it's not very specific. It's your name out there. And what I'm much more inclined to want to do is to focus on getting your prospect's name in here. And that's really the difference. Đấy, thay vì get your name out there thì get them in here. Làm sao name họ vào đây. Tức là mọi người cũng lại là cái việc quan tâm là đến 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 bản thân mình ấy. Nên là cái tên của họ đối với họ là cái mà đôi khi nó là cái duy nhất mà họ suy nghĩ đến, hoặc là nó là cái thứ mà gọi là ngọt ngào nhất đối với họ. Đó thì là
cũng là để nhấn mạnh vào thêm là cái con người là người ta tập trung chủ yếu vào bản thân mình. Đúng rồi. Đấy, chẳng hạn như anh viết trên Zalo ấy, anh viết là làm thế nào đặt IELTS 7 chấm trong vòng 90 ngày. Đấy, viết chủ đề đấy để nó thu hút ngay, chứ không phải là Mr. Quang là người rất là siêu thì họ lại không quan tâm bằng. Nó có những Như pha mong lại đấy chơi khác, nó đâu là đấy là kiểu như thương hiệu thôi. Nhưng mà khi là anh nói cái mà làm thế nào để đạt tới 7 chấm trong vòng 90 ngày thì có thể những người nào đang cần hiểu là anh tập trung vào một chủ đề thôi, cứ IELTS mà anh viết thì lâu rồi nó sẽ thấm ấy. Có người sẽ giống như em treo cái biển là dạy lớp 6 12 đấy, lúc đầu chả có hai họ, thành viên có hôm nó hai ba người họ thấm lắm. Người ta đi qua đi lại nhiều người ta thấm và nó tập trung vào họ đúng không? Một số lớp 6 12 ôn thi lớp 9 12 gì đó thì làm sao anh có một cái gì anh nghĩ một tí. Anh tập trung vào IELTS trước đi, sâu vào cái đó. Anh phải biết mọi ngóc ngách của IELTS, heading matching anh làm như thế nào, gặp gặp cái đề thi anh xử lý cái gì trước, chứ không học sinh vào là thi nó không biết gì, ngồi 5 phút nó wasting nó ngồi không làm gì ta. Thì chị họ cách vừa vào đề cái làm ai cái gì. Đấy, mình biết cặn kẽ, sau đó chỉ đi chuyên một cái thôi, sâu như vậy. Listening chẳng hạn như là câu multiple choice xử lý như nào. Multiple choice là anh nghe được cái từ đó thì câu đó là loại này. Trong listening chẳng hạn nó có từ social issue chẳng hạn, nghe từ social issue loại câu đã, cái câu nào mà nó không nhắc đến thì nó là câu đúng. Đấy rồi đấy, chỉ những cái tip nhanh gọn như vậy cho họ, rất là sâu, cái chi tiết luôn. Ok, ok. With using direct response, with using print persuasion to really let your prospects know that you know what their situation is and you understand their situation as good or better than they do, and that you, by implication, have the answer for that, and offering them something that they can respond for. So I started out, I would do personal brochures and I would mail out personal postcards that were talking about me and my accomplishments and why I'm great. And then I had this understanding of focusing on them and their needs. And the evolution of that was that I developed a concept that to this day still works for, and there are hundreds of real estate agents all across the country that still use this system, but I created something called the Guide to Halton Hills. And it went through the mindset of understanding where are my prospects right now? What are they concerned about? What are they thinking about? Now, I lived in an area called Georgetown, Halton Hills, right outside of Toronto, and we had a lot of people moving from Toronto from other areas into Georgetown. And the first thing that those people are concerned with is what kinds of houses are available in Georgetown and what are the prices. So I got the idea from a new home subdivision that was being built, where you go into the new home subdivision and you realize they've got all the models up here, they've got pictures and floor plans, they got the price lists, all these things, so you get a sense of what's available. And then I realized, wow, you know what? 20 years ago, all these houses over here were new homes. I bet there are floor plans and stuff available for those. And so I went around, I took pictures of the different types of homes that are available in Halton Hills, put it all together in a guide that showed, 60 different styles of homes, the price ranges, and a map and community information and all that kind of stuff, and started offering in ads, instead of talking about me and having my picture and my slogan in it, just offering with a picture of the guide your free 2007 guide to Halton Hills real estate prices. And people would respond to that, and they would engage. I would be able to engage them in a dialogue and follow up with them and build a relationship and be able to help them find homes. And that really was, the end.
Rồi, ok, năm nay gặp được những cái gì? Nó tập trung vào cái nhu cầu và cái ước muốn của khách hàng để mà mình thiết lập cái của mình, tức là mình không không nói về mình, hoặc là nếu có nói thì cũng không nói nhiều, mà nói chủ yếu về cái những cái mà ước muốn của họ, và mình có thể là làm gì để mình đáp ứng được những cái ước muốn đó, những cái vấn đề đó. Ừ. Này thì nó cái trường non viết thì nó dài, làm về video thì nó dài, nhưng mà thực ra tất cả các cái ấy nó đều tập trung vào cái chỗ đấy, Là khách hàng. là khách hàng, và sở dĩ làm dài, nhưng mà nó lại chỉ tập trung vào một vấn đề, là bởi vì vấn đề này đối với chúng ta rất là quan trọng. Ừ. Tức là để mình phải trong cái video mà anh gửi em thì là Dennis Trang nó cũng nói mà, tức là nếu như mà bạn ngay một lập tức mà khi mà vào một cái sales meeting mà bạn lại lại nói về bạn, bạn lại nói về về những cái thành tích bạn đã đạt được, thì lập tức là người ta reject bạn ngay, bởi vì là Ừ. người ta sẽ không tin bạn ngay từ từ ban đầu. Đúng rồi. à, mà instead thì là nó phải là phải hỏi về về à, trình bày cái vấn đề của mình dưới dạng cái câu hỏi, là để hỏi xem họ những cái vấn đề hiện tại của họ là gì, Ừ. và rồi xong đào sâu thêm vào với những vấn đề hiện tại, là để cho họ nói thêm về vấn đề của ta, xong rồi đến cuối cùng khi mà họ đã thấy là họ đã nhận thức hết về cái vấn đề của mình rồi, thì mới hỏi là như vậy thì anh nghĩ là nếu mà trong cái tình huống ấy thì là tình huống mà tốt nhất thì bây giờ anh muốn là cái cái vấn đề của anh nó sẽ được giải quyết như thế nào, để cho họ cũng tự nói ra cái ước muốn của họ, và họ tự nói ra cái phần mà gọi là cái pleasure mà họ đã muốn đạt được. Rồi Ừ. thì sau đó mới nói là tôi có thể tôi có cái giải pháp này cho bạn đây, và lúc đó mình bắt đầu là nói về cái phần giải pháp. Thì Ừ. đây là nói chung là tất cả nó đều tập trung vào chỗ là gì, là cái nhu cầu và cái vấn đề của khách hàng, đó là trung tâm và hàng đầu. Ừ. Còn những cái mà gọi là nói về mình hay gì nọ thì đối với mọi người thì nó chỉ là ừ, những thứ mà nó gần như là nó sáo rỗng, nó không không có ừ, không có một cái tác dụng cụ thể nào hết, cho nên là nên tránh, nên tập trung hoàn toàn vào cái vấn đề của khách hàng và những ước muốn của họ. Ừ. Rồi, mai mình thay đổi tiếp. Ừ. Nếu mà em ấy được cái phần kia rồi thì là gửi cho anh nhé. Vâng, nó nốt lên thì anh. Thank you. Yêu, bye Bye bye. bye.